Xin chào các bác, hôm nay clip này em xin phép hướng dẫn các bác cài đặt một mác code màu trên phần mềm Corel. Đầu tiên chọn thư mục ổ đĩa C. Tiếp đến chọn program file. Chọn tiếp thư mục Corel. Tại đây các bạn chọn phiên bản Corel mà các bạn cần cài đặt mác code hiệu ứng chữ. Ở đây tớ chọn phiên bản Corel 2024. Tiếp đến ta chọn thư mục Đừng, chọn tiếp thư mục GMS. Tại đây các bạn mở folder chứa tệp tin mác code, link tải mình để ở phần comment, copy mác code, paste vào phiên bản Corel cần cài đặt. Tiếp đến mở phần mềm Corel Đừng, gõ một đoạn văn bản text để test hiệu ứng của mác code. Để mở mác code ta vào công cụ tool, nhấp chọn Script, chọn Zoom Script, tại đây nhấp vào mác code. Chọn câu lệnh tạo chữ 3D, nhấp chọn Zoom ở phần thư mục tạo mẫu 3D. Chỉ cần một click chuột để có được mẫu chữ theo ý muốn. Để chọn hiệu ứng chữ đơn giản ta chọn tab bảng chuyển màu sắc. Chúc các bạn thành công. Nhớ follow và like để nhận được những thông báo về video và dữ liệu phổ di mới nhất nhé.